Xin chào mọi người và hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu tại một ngày tại sân bay Tân Sơn Nhất sẽ có những chuyến máy bay nào đến và đi, và cũng như là chúng ta sẽ từ 6 giờ sáng cho tới cuối giờ chiều nha mọi người. Còn bây giờ chúng ta đang được chứng kiến chiếc Boeing 747-400F của Cathay Pacific Cargo cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và đầu giờ sáng tại sân bay thì thường sẽ có những dòng máy bay Boeing 747. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc Boeing 747-8F của UPS. Chiếc máy bay cũng cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Hồng Kông, Trung Quốc. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay Boeing 747-8F này nha. Và đây là buổi sáng thì chúng ta sẽ thường chứng kiến những chiếc máy bay Boeing 747 cất và hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất. Tại vì những chuyến máy bay này thường sẽ tới vào khoảng 3-4 giờ sáng và khoảng 5-6 giờ sáng thì sẽ cất cánh. Và hôm nay đặc biệt ở sân bay Tân Sơn Nhất thì sẽ có những thay đổi do gió lớn. Và bây giờ trên màn hình của chúng ta đây là một chiếc máy bay của hãng hàng không FedEx. Chiếc máy bay này đang chuẩn bị thực hiện chặng bay đi khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Boeing 767 của FedEx cất cánh. Thực sự hôm nay là một ngày rất là may mắn cho mình khi mà ghi hình các máy bay cất và hạ cánh đảo đầu liên tục luôn. Chúng ta ở đầu clip chúng ta sẽ thấy các máy bay cất cánh ở đầu 25 sân bay Tân Sơn Nhất. Còn bây giờ thì các máy bay đã được đổi về đợi hạ cánh ở đầu 07. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay Boeing 787 của hãng không Vietnam Airlines. Chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 07 trái. Và để thay đổi đầu cất hạ cánh này thì các anh chị kiểm soát không lưu sẽ căn cứ vào gió và cũng như điều kiện thời tiết thực tế tại sân, và các anh chị sẽ quyết định là xem máy bay cất và hạ cánh ở đầu nào. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc Boeing 737 của hãng hàng không Siemens Air. Chiếc máy bay đang hạ cánh ở đầu 07 trái sân bay Tân Sơn Nhất. Hai cánh đầu 07 trái này giúp chúng ta có thể ngắm máy bay được nhiều hơn, và chúng ta sẽ được ngắm kỹ hơn cũng như là nghe những âm thanh cũng như xem những chiếc máy bay hạ cánh trong điều kiện thời tiết gió lớn như thế này, và cũng như là coi được các khả năng điêu luyện của các anh phi công điều khiển những chiếc máy bay rất là lớn này hạ cánh xuống đường băng. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay của Vasco. Chiếc máy bay này có màu sơn rất là đẹp đúng không mọi người, nhưng mà đây là màu sơn trước đây của một cái hãng hàng không họ thuê chiếc máy bay này, còn bây giờ thì nó thuộc đội bay của Vasco. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ trở lại khu vực đường hạ cánh, nơi chúng ta đang có một chiếc Airbus A330-300 của hãng hàng không Asiana Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Incheon của Hàn Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và máy bay đang hạ cánh trong điều kiện thời tiết gió rất lớn.
Và mọi người thấy cái pha hạ cánh vừa rồi như thế nào, khá là chao đảo đúng không? Máy bay hạ cánh cũng rất là khó khăn. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc ATR-72-500 của Vasco khác. Chiếc máy bay đang về hạ cánh tại đường băng 07 trái sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người sẽ được thấy chiếc máy bay này hạ cánh rất là chòng chành luôn, do gió hiện tại đang rất lớn. Và sau khoảng đến 1 giờ chiều, chiếc máy bay hạ cánh này khoảng gần 1 giờ chiều á, thì các anh kiểm soát không lưu đã cho máy bay về hạ cánh đầu 25 lại, do gió đã bớt và đảm bảo yêu cầu hạ cánh đầu 25. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay Boeing 787-10 Dreamliner của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và chúng ta sẽ được thấy rằng là trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ thấy được các máy bay cất và hạ cánh ở hai đầu đường băng sân bay luôn. Như vậy chúng ta có thể có cái nhìn tổng quan hơn về sân bay, cũng như là chúng ta có thể nhìn được những cái máy bay cất và hạ cánh rất là đẹp và rất là nhiều khung hình khác nhau. Còn bây giờ thì chiếc máy bay Boeing 787-10 Dreamliner của Vietnam Airlines thì sẽ phải di chuyển vào khu vực bãi đỗ của mình để có thể trả khách, và sau đó thì có thể trở ra và chuẩn bị cất cánh tiếp. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác, chiếc máy bay của một Vietnam Airlines, chiếc Airbus A321 cũng mới hạ cánh. Và trong điều kiện hôm nay, điều kiện thời tiết gió vừa phải và nắng rất đẹp, nên thì chúng ta sẽ thấy được những máy bay rất là đẹp luôn. Và bây giờ chiếc Airbus A321 đã giảm tốc. Và giảm tốc như thế này thì các máy bay sẽ nhanh chóng di chuyển rời khỏi đường băng để có thể trả lại đường băng cho các máy bay khác về hạ cánh. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với Qatar Airways, chiếc Boeing 7879 Dreamliner, chiếc máy bay cũng vừa hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Doha, Qatar về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và bây giờ chiếc máy bay sẽ ở lại khoảng 2 tiếng đồng hồ trước khi trở ra sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Campuchia và ngược lại. Và bây giờ thì chiếc máy bay sẽ nhanh chóng di chuyển vào khu vực nhà ga T2. Còn bây giờ thì ở đường băng cất cánh chúng ta đang thấy một chiếc Boeing 7879 Dreamliner của Korean Air. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Incheon của Hàn Quốc. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này. Và đây là màu sơn cũ và nhận diện thương hiệu cũ của hãng hàng không Korean Air. Và máy bay sẽ nhanh chóng di chuyển và sẽ di chuyển về sân bay Incheon của Hàn Quốc. Còn bây giờ thì trở lại đường băng hạ cánh, chúng ta đang có chiếc Boeing 737 MAX 8 của China Southern Airlines. Chiếc máy bay thực hiện hạ cánh xuống đường băng 25 phải trong điều kiện thời tiết gió vẫn còn hơi lớn, nên thấy mọi người thấy không, máy bay đáp cũng rất là chầm chành luôn đó. Còn bây giờ máy bay đang giảm tốc trên đường băng. China Southern Airlines cũng là một trong những hãng hàng không thường xuyên có những chuyến bay tới sân bay Tân Sơn Nhất. Đặc biệt là những chặng bay từ Quảng Châu hoặc là vài sân bay lớn của Trung Quốc tới sân bay Tân Sơn Nhất rất là nhiều luôn, với tần suất rất là dày đặc. Còn bây giờ thì chiếc Boeing 737 MAX 8 của China Southern sẽ thoát ly khỏi đường băng và hướng về khu vực nhà ga T2 sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với khu vực hạ cánh tiếp theo. Chúng ta đang có một chiếc
Airbus A320, 321 của hãng hàng không Scoot, hãng không giá rẻ của Singapore. Và bây giờ chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và với hãng hàng không Scoot, mọi người để ý dưới cái kính buồng lái của phi công á, mọi người sẽ thấy cái tên của chiếc máy bay này. Hãng hàng không Scoot là một hãng hàng không có rất là nhiều điều thú vị mọi người, đặc biệt là họ hay đặt tên cho những chiếc máy bay của họ. Chiếc Airbus A320 Neo này á, thì có một cái tên ở phần trước đó, mọi người cứ để ý cái cửa kính buồng lái phi công nhìn xuống phát là thấy có tên luôn. Họ cả tên Trung Quốc và tên tiếng Anh, phiên âm ra tiếng Anh luôn. Nên thế là mọi người cũng sẽ thấy được rằng là tất cả các máy bay của Fly Scoot đều có tên khác, không có tên nào giống tên nào đâu mọi người. Họ có những cái tên rất là mỹ miều, hay là những cái tên mà như chúng ta đang thấy trên màn hình. Mọi người có biết ý nghĩa của cái tên này không? Để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Còn bây giờ tạm biệt với chiếc Airbus A320 Neo của hãng hàng không Scoot. Chúng ta sẽ tới với khu vực hạ cánh, nơi chúng ta đang có một chiếc máy bay của hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways, chiếc máy bay Airbus A321 vừa hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và sắp tới đây, hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways sẽ mở đi rất là nhiều đường bay đi quốc tế như là Thái Lan, Singapore, Hồng Kông, Đài Loan, Hàn Quốc. Và có khi họ sẽ còn vươn xa hơn nữa nếu mà đội bay Airbus A330-200 về kịp. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với Boeing 777F của hãng hàng không Eurologic. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Frankfurt, Đức về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và máy bay đang giảm tốc trên đường băng 25 phải. Và Eurologic là một hãng hàng không có 50% cổ phần của DXL, nên thế là sẽ có những chiếc máy bay họ sẽ sơn cái màu sơn nhận diện của DXL này. Và chúng ta sẽ thấy được rằng là một chiếc máy bay rất là đẹp. Boeing 777 cũng đã là dáng vẻ đẹp rồi, và màu sơn cũng rất là đẹp và thu hút mọi ánh nhìn của mọi người. Eurologic là một hãng hàng không vận tải rất là nổi tiếng, và họ có một tuổi đời cũng rất là lâu rồi. Và thực hiện chắc chặng bay tới từ Frankfurt, Đức về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và từ Tân Sơn Nhất đi Nội Bài, và từ Nội Bài sẽ trở về Đức lại. Đây là một vòng tròn. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với Airbus A350-900 của hãng hàng không Singapore Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Changi, Singapore về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng phả cánh của chiếc máy bay này. Và cũng nói thêm rằng thì đây là một cái quán cà phê mình đứng rất là gần ở đường băng sân bay. Và mọi người muốn mình review quán cà phê này không? Mình cũng sẽ có một buổi nào đấy mình sẽ review chi tiết cho mọi người biết đường đi cũng như là giá cả và những mặt lợi mặt hại khi mà tới quán cà phê này nhé. Còn bây giờ thì mọi người nếu mà muốn mình quay sớm thì để lại dưới phần bình luận cho mình biết với, để mình có động lực mình đi quay.
Còn bây giờ thì tạm biệt chiếc Airbus A350-900 của Singapore, chúng ta sẽ tới với đường băng hạ cánh nơi chúng ta đang có một chiếc Airbus A321 Neo của hãng không Thái Air. Hãng không giá rẻ đến từ Thái Lan, và Thái Air là một trong những hãng không mà trước đây mình cũng thường hay đi lắm, và đặc biệt là cũng là một trong những hãng không rất là được ưu tiên nếu mọi người đi Thái Lan. Và đặc biệt hãng không này hạ cánh tại sân bay Đồn Mường, Thái Lan nhé. Còn bây giờ chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải, sân bay Tân Sơn Nhất. Do là Thái Air nên thế là chiếc máy bay có sơn cờ Thái, còn hãng không Air thì sẽ sơn cờ của Malaysia, và Indonesia thì họ sẽ sơn cờ của Indo. Đó. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc Boeing 7879 Dreamliner của Qatar Airways. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Campuchia. Và mọi người muốn trải nghiệm dịch vụ 5 sao của Qatar mà chặng bay ngắn thôi á, thì có thể mua vé chặng bay từ Tân Sơn Nhất đi sân bay Techno của Campuchia nha mọi người. Và bây giờ quay trở lại đường băng hạ cánh nơi chúng ta đang có một chiếc Airbus A350-900 của hãng không Turkish Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Hãng không Turkish Airlines là một hãng không thường xuyên có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất, và họ thường xuyên là ngày nào cũng có một chuyến bay tới sân bay Tân Sơn Nhất hết á. Nên thế là mọi người muốn đi châu Âu hay là đi Thổ Nhĩ Kỳ có thể tham khảo Turkish Airlines nhé, một hãng không được đánh giá cũng rất là cao đấy. Và hãng không này thì có rất là nhiều điều đặc biệt, như là ở trên khoang hạng thương gia thì họ sẽ có đầu bếp riêng phục vụ bạn đấy. Đây là một trong những điều rất là thú vị, và khi nào mình có dịp hay là có điều kiện tài chính thì mình cũng muốn đi thử hãng Turkish Airlines này lắm. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác, chiếc máy bay Airbus A320 của Air. Chiếc máy bay này khác với máy bay của Thái Air là chiếc máy bay này thuộc Malaysia. Còn bây giờ thì chiếc máy bay này đặc biệt hơn nữa là có dán hình quảng cáo du lịch cho Malaysia, và đặc biệt hơn trên thân này thì sẽ quảng cáo về các động vật hoang dã hay là những động vật đặc hữu tại Malaysia. Chúng ta sẽ thấy có những thứ nhất là gấu, thứ hai là hổ và các loài chim đặc hữu tại Malaysia, và họ dán hết lên máy bay luôn. Theo mình nha, đây là một trong những khá là ý nghĩa khi mà họ dán những cái quảng cáo động vật hoang dã cũng như là những cái địa điểm đến du lịch Malaysia rất nổi tiếng lên thân máy bay luôn. Coi như là chúng ta coi như là một hình thức quảng cáo. Mọi người thấy không, hình dán rất là sinh động, những loại chim tung cánh hay là những con gấu đặc biệt họ cũng sẽ dán, và đặc biệt là Malaysia cũng rất là nổi tiếng và hiện tại cũng đang được phải trong danh sách đỏ đấy mọi người, nên thế họ dán hết lên máy bay luôn. Đây là một trong những điều khá là thú vị đấy. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines với màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Úc về đến sân bay Tân Sơn Nhất trong một buổi chiều nắng rất đẹp, và chúng ta sẽ được chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp của chiếc máy bay này. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Có sai sót gì mọi người cứ để lại bình luận, sai thì mình sửa thôi. Nói chung là mình không chắc chắn rằng mình đúng hết 100% đâu,
Nhưng mà nhiều khi mình nói sai hay là trong lúc mà mình biên tập á, thì có sai sót gì đấy thì mọi người phát hiện thì mọi người cứ để lại bình luận nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.